Bé trai bị đàn chó cắn chết, lời kể đau đớn từ người giải cứu. Cháu Nguyễn Đắc NG, 7 tuổi bị đàn chó dữ tấn công đến tử vong vào chiều tối qua tại thị trấn Lương Bằng, huyện Kim Động, Hưng Yên. Buổi chiều trước khi bị nạn, cháu NG vừa đi đá bóng cùng các bạn rồi về nhà bằng lối tắt. Khi gần tới khu nhà, NG bị đàn chó lao ra tấn công điên cuồng hơn 10 phút. Chị Hoàn, hàng xóm là người đầu tiên phát hiện sự việc. Lúc đó trời đã ngả tối, tôi đi tập thể dục về thì nghe tiếng kêu khóc của trẻ con. Tôi chạy tới thì thấy đàn chó đang lao vào cắn thằng bé. Chúng như lũ chó điên. Tôi vừa khóc, vừa hô hét, kêu cứu. Tôi vơ vội viên gạch bên đường ném dọa nhưng đàn chó vẫn không dừng lại, có con còn gầm gừ tấn công cả tôi, chị Hoàn kể. Biết không khống chế được đàn chó, chị Hoàn liền quay sang bảo hai cháu bé đang có mặt chạy đi gọi thêm người ứng cứu. Một người bán tạp hóa gần chợ chạy tới để cứu nạn nhân nhưng bất thành. Chị Hoàn chạy về nhà, gọi thêm một anh nhân viên mang gậy, gạch ra cùng hợp sức. Cả ba người lớn vây đánh suốt 5 phút đàn chó mới buông tha cháu bé. Khắp người thằng bé bị thương chi chít, máu bê bết. Những vết thương ở đầu, cổ, vai và phần dưới người rất sâu. Mặc dù máu không ngừng chảy, cháu NG vẫn cố gắng đứng dậy nói được tên bố mẹ mình rồi gục ngã, chị Hoàn đau đớn kể. Đàn chó dữ thả rông từng cắn người. Đàn chó hung dữ cắn chết cháu NG. Là của gia đình bà Lê Thị An, làm nghề giết mổ gia súc, gia cầm. Gia đình cháu NG thuê trọ nhà bà từ 10 năm nay. Theo người dân nơi đây, cả chục con chó đều to béo. Hàng ngày chúng được chủ nhà thả rông, không dọn mõm. Chúng thường ra chợ ăn thịt sống và thực phẩm rơi vãi. Một hàng xóm sống gần nhà bà An kể lại, chó nhà này rất hung dữ. Chúng ăn thịt sống và hay cắn người, trâu bò quanh khu vực. Cách đây không lâu, một con bê đã bị chúng cắn cụt đuôi, rách chân khi đang ăn cỏ ngoài sân vận động. Chị Loan, 36 tuổi, khẳng định, đàn chó nhà bà An vừa cắn con chị hôm Chủ nhật.
cháu bé vẫn đang phải đi tiêm phòng dại. Tôi đã nói với bà An tách đàn chó hay cắn người đó ra khỏi bọn trẻ và cộng đồng. Bà ậm ừ rồi vẫn để xảy ra việc cháu NG. Mất mạng. Gia đình cháu NG. Thuê căn nhà cấp 4 lập tôn, cách nhà bà An một khoảng sân nhỏ. Đây cũng chính là không gian sống hàng ngày của đàn chó hung dữ. Anh Hải, người cùng tham gia đánh đuổi đàn chó kể thêm, chúng tôi đuổi được con này thì lọt con kia, có gạch nhưng không dám ném vì sợ ném chúng cháu nhỏ. Khi đàn chó nhả ra thì đứa bé đã bị thương nặng, máu chảy ướt đẫm cả đống cát. Chị Hoàn cũng cho biết, con tôi cũng từng bị đàn chó này đuổi về tận nhà. May hôm đó có bố và ông ra cứu, nếu không khó lường được hậu quả. Bà Nguyễn Thị Phương, trưởng thôn xác nhận, gia đình bà An nuôi nhiều chó lâu nay. Tới khi cháu NG bị đàn chó tấn công đến tử vong, bà mới biết chúng từng cắn người và gia súc. Hiện đàn chó đã được nhốt lại trong sân của bà An để chờ xử lý. Những điểm ra vào, nơi tiếp giáp với khu dân cư tại đang được công an thị trấn gia cố tạm bằng lưới mắt cáo, củi,